Điểm tin những món ngon của tuần này sẽ mang tới cho bạn sự bất ngờ cùng niềm cảm hứng mạnh mẽ khi vào bếp Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Việt theo. Với điểm tin tuần này, tin rằng bạn sẽ cảm nhận rõ thêm về sức sáng tạo và sự tài hoa của các chủ bếp tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Việt theo. Bởi chỉ bằng động lực là tình yêu dành cho ẩm thực, các tác giả đã mang tới những món ngon xuất sắc cả về hương vị và cảm nhận khi ngắm nhìn bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Việt theo. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Việt theo. Tuyệt vời hơn khi từ sự chia sẻ này, những món ăn ngon miệng hay thực đơn cơm nhà ấm cũng lại cùng nhau lan tỏa tới nhiều căn bếp của các gia đình. 1. Những chiếc bánh rau câu gói trọn nét duyên của loài cá biểu trưng cho sự thành công và sắc hoa rạng rỡ, 4.700 lượt yêu thích và hơn 800 lượt chia sẻ tác giả. Facebook trang Phương Nga Group, Hội nấu ăn vì đam mê Group. Khỏi vắt óc nghĩ món ăn mỗi ngày tác phẩm rau câu cá koi được tác giả tạo hình bằng cách vẽ tay, huyết ngược vào trong nền bánh. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Việt theo. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Việt theo. Là một trong các tác giả làm bánh rau câu vẽ được đông đảo chị em mến mộ, tuần qua, chị Trần Phương Nga tiếp tục khiến cộng đồng mạng ngỡ ngàng trước hai tác phẩm của mình. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Việt theo. Không còn cảm giác đang ngắm chiếc bánh rau câu vẽ khéo tay, tác giả khiến người xem như đứng trước những tác phẩm nghệ thuật. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Việt theo. Được biết, cả hai tạo hình là loài cá koi biểu trưng cho thành công, may mắn và sự rạng ngời của hoa thực dược đang thời kỳ tỏa sắc đều được chị Phương Nga vẽ bằng tay, không cần dùng khuôn và sử dụng sắc màu hoàn toàn tự nhiên. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Việt theo. Tất cả sắc màu rất thật của hoa được tạo thành từ các nguyên liệu tự nhiên như bột khoai tím, thanh long đỏ, cốt dừa, cùng ngắm cận cảnh hai tác phẩm của chị Phương Nga. 2. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Việt theo. Thanh nhiệt ngày hè oi bức với sữa đậu xanh cốt dừa lá nếp béo ngậy thơm ngon, 3.000 lượt yêu thích, 1.000 bình luận và 640 lượt chia sẻ tác giả. Facebook Hà Anh Group, phố bánh và dụng cụ làm bánh. Chỉ sau thời gian ngắn đăng tải, món sữa đậu xanh cốt dừa lá nếp béo ngậy đã thu hút tới 3.000 lượt yêu thích. Nếu ai đã từng thưởng thức sữa đậu xanh, sẽ thật khó quên sự hòa quyện giữa vị thanh của đậu xanh, mùi thơm của lá nếp và cái béo ngậy của nước cốt dừa. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Việt theo. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Việt theo. Có lẽ vì vậy mà chỉ sau thời gian ngắn đăng tải, món sữa đậu xanh cốt dừa lá nếp của chủ bếp Hà Anh đã khiến các chị em like share không tiếc tay và thu hút tới 1.000 bình luận. 3. Món chi kết xoài ngon đẹp xuất sắc lại không cần dùng lò nướng khi chế biến, 2.800 lượt yêu thích và 386 lượt chia sẻ tác giả. Facebook Nguyễn Duy Hoàng Group, phố bánh và dụng cụ làm bánh. Món bánh thu hút tới 2.800 lượt yêu thích từ cộng đồng mạng. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Việt theo. Tuần qua, chàng hot youtuber giấu mặt trong chiếc mũ đầu gấu lại tiếp tục khiến cộng đồng mạng dành tặng bảo like và hàng trăm lượt chia sẻ khi gửi tới món chi kết xoài mịn mượt mát lịm cực hợp với thời tiết ngày hè. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Việt theo. Thêm nữa, món bánh này là lựa chọn rất phù hợp cho những ai chưa có lò nướng đấy nhé. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Việt theo. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Việt theo. Món chi kết xoài ngon đẹp xuất sắc với các lớp kem và thạch mịn mượt, mát lịm 4. Bất ngờ với món bánh cuốn nước cốt dừa dùng chảo và máy xay sinh tố để chế biến, 2.400 lượt yêu thích và 390 bình luận tác giả. Facebook Tô Thiện Thành Group, Hội nấu ăn vì đam mê. Rất nhiều các chị em ngạc nhiên trước món bánh cuốn nước dừa mới lạ của tác giả Tô Thiện Thành. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Việt theo. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Việt theo. Quả thật, với khám phá rất thú vị của mình, tác giả Tô Thiện Thành đã khiến món bánh cuốn truyền thống này trở nên đặc sắc và thêm phần mới lạ. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Việt theo. Theo chia sẻ của trang Facebook Sơ Đa Tài, bánh cuốn nước cốt dừa có vị ngọt thơm ngon, dễ ăn.
Cách làm cũng không hề khó bởi bạn chỉ cần dùng máy xay sinh tố để xay gạo thành bột. Chú ý một chút phần ngâm bột và tráng bánh bằng chảo. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Màu sắc của món bánh cuốn nước dừa rất rạng rỡ bắt mắt. Những bữa cơm nhà có 2 người không chỉ ngon miệng mà còn phong phú đủ đầy. 2.000 lượt chia sẻ và 413 bình luận. Tác giả Facebook Minh Ngọc Group. Hội nấu ăn vì đam mê sự yêu mến mà cộng đồng mạng dành cho những bữa cơm nhà của chủ bếp Minh Ngọc. Dù gửi tới cộng đồng mạng lời chia sẻ rất khiêm tốn rằng nấu hơi bị quá tay vì tính em lúc nào cũng sợ thiếu, nhưng những bữa cơm nhà của chủ bếp Minh Ngọc vẫn nhận được sự khen ngợi và yêu thích từ các chị em. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bởi không chỉ chuẩn bị mâm cơm đầy đặn đẹp mắt, Minh Ngọc còn rất khéo léo trong việc đổi vị cho thực đơn mỗi ngày. Bên cạnh đó là sự hài hòa trong cách phối hợp các món ngon cùng nhau. Một vài thực đơn tiêu biểu của tác giả bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. 6. Những chiếc bánh có tạo hình đáng yêu tới mức các chị em chỉ còn biết thốt lên cơn muốn xỉu mất thôi. 1.900 lượt yêu thích và 1.000 lượt yêu thích. Tác giả Facebook Aimee Group. Phố bánh và dụng cụ làm bánh. Những chú gấu có đáng yêu với nhiều biểu cảm của mẹ Aimee. Dưới bàn tay khéo léo của mẹ Aimee, những dòng bánh quen thuộc như bánh bao hay bánh bao bí đỏ được hô biến trở thành các nhân vật quen thuộc và cực dễ thương như gấu con. In hồng giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Không chỉ vậy, mỗi chiếc bánh đều có những biểu cảm đáng yêu và tinh nghịch rất riêng. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Quả thật, chẳng khó để hiểu vì sao cộng đồng mạng lại dành sự khen ngợi và yêu mến lớn đến vậy với hầu hết các bài chia sẻ của tác giả Aimee tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đàn yến hồng mũm mĩm và không thể đáng yêu hơn được tác giả chia sẻ. Hình ảnh chi tiết các món bánh được mẹ Aimee chia sẻ. Đàn yến hồng mũm mĩm và không thể đáng yêu hơn được tác giả chia sẻ. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. 7. Những chiếc bánh trung thu đẹp tới khó tin khiến cộng đồng mạng ngỡ ngàng thán phục. 1.900 lượt yêu thích. Tác giả Facebook An Nhiên Group. Hội nấu ăn vì đam mê. Hầu hết các chị em đều bất ngờ và thán phục trước những chiếc bánh trung thu của tác giả An Nhiên. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Chia sẻ thêm, chị An Nhiên cho biết những chiếc bánh trung thu mà chị chia sẻ là món quà chị trân trọng dành tặng cô giáo. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tất cả phần hoa trang trí đều được làm bằng đậu xanh, tạo hình hoàn toàn bằng tay. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Vậy nên khi ngắm, có thể dễ dàng nhận ra mỗi chiếc bánh trung thu của tác giả An Nhiên lại mang một vẻ đẹp khác nhau. Cận cảnh những chiếc bánh trung thu có phần hoa đậu trang trí rất tinh tế của chủ bếp. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. 8. Tuần này những chiếc kẹo marshmallow lại tiếp tục khiến cộng đồng mạng bất ngờ khi mang tới tạo hình đẹp và thật xuất sắc. 1.600 lượt yêu thích. Tác giả Facebook Thủy An Group. Phố bánh và dụng cụ làm bánh. 1.600 lượt yêu thích là tình cảm mà cộng đồng mạng dành cho tác phẩm tuyệt vời này của chủ bếp Thủy An, bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cùng ngắm cận cảnh phần tạo hình của tác giả Thủy An. 9. Chiếc bánh bông lan trái cây mát lạnh chỉ nhìn thôi đã thấy muốn ăn. 1.500 lượt yêu thích. Tác giả Facebook Ngốc Lien Group. Hội nấu ăn vì đam mê được biết, chiếc bánh hấp dẫn mà tác giả chia sẻ chính là món quà mừng sinh nhật con gái yêu của chị. Trên nền bánh bông lan, sắc màu rạng rỡ của các loại trái cây được chủ bếp sắp xếp hài hòa và bắt mắt. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thêm nữa, giữa tiết trời oi bức và thất thường thì sự mát lạnh của dòng bánh này thực sự khiến bất cứ ai cũng muốn thưởng thức. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. 10.
Lưu giữ mùi hương thanh nhã của sen bằng những nụ sen hàm tiếu, 1.300 lượt yêu thích và 161 lượt chia sẻ tác giả. Ảnh Nhung Bi và thực hiện Hà Yến Group. Phố bánh và dụng cụ làm bánh phần chia sẻ về cách ướp trà bằng nụ sen hàm tiếu của tác giả. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Mỗi khi mùa sen đến, vẻ đẹp dịu dàng cùng mùi hương thanh nhã đặc trưng của loài hoa ấy lại mang đến những cảm nhận thật đặc biệt và tinh tế. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Có lẽ vì vậy mà những ai yêu sen lại tìm thấy những phương thức để lưu giữ lại thêm lâu mùi hương sen ở bên. Và phần chia sẻ về việc dùng nụ sen hàm tiếu để ướp trà của tác giả chính là một điều như thế. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đôi khi những bề bộn trong cuộc sống lại như dịu đi trước những bữa cơm nhà ngon miệng hay một món ăn ngon. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Xin chúc các bạn có một tuần mới nhiều niềm